Bạn cùng phòng luôn thích thức dậy lúc 3 giờ sáng để ăn vặt. Tôi không thể không đăng lên mạng để phàn nàn. Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Ăn đói như chớt là quỷ đầu thai sao? Một cư dân mạng trả lời tôi, có thể nào cô ta là một con ma chớt đói. Khi cô ta ăn xong, cô ta sẽ tiếp tục ăn thịt bạn. Nửa đêm, tôi lại bị đánh thức bởi tiếng bạn cùng phòng gặm nhấm đồ ăn. Tôi không thể không chụp ảnh cô ấy, gửi lên mạng để hỏi, ăn đói như chớt là quỷ đầu thai sao? Rất nhanh đã có vài cư dân mạng trả lời dưới bài đăng của tôi. Một số đứng về phía tôi, cho thấy bản thân họ cũng ghét bạn cùng phòng như vậy. Và một số người nói tôi nhiều chuyện. Ngoài ra, mọi người đều hay bạn còn không muốn người ta ăn chút gì lót dạ sao? Tôi không nói nên lời. Nếu 1-2 ngày, tôi vẫn có thể hiểu. Nhưng cô ấy ăn mỗi đêm. Và tôi khó ngủ. Mỗi lần đều bị âm thanh ăn cái gì đánh thức. Tối nay tôi không thể chịu nổi, cho nên mới gửi lên mạng hỏi một chút. Tôi không trả lời nữa. Tôi vừa định tắt điện thoại và tiếp tục ngủ, một bình luận bắt mắt hiện lên trong mắt tôi. Bạn cùng phòng của bạn là quỷ, hắn ăn thịt người. Khi cô ta ăn xong, cô ta sẽ ăn thịt bạn luôn. Nhìn thấy bình luận tôi hơi sững sờ. Thật lố bịch. Mấy tuổi rồi mà còn có người dọa quỷ. Đây không phải là vớ vẩn sao? Vậy chỉ là một bữa ăn nhẹ vào ban đêm. Sao lại liên quan đến quỷ? Tôi bấm vào trang chủ tên là Dương Cương này. Hóa ra anh ta là một bậc thầy phong thủy. Người hâm mộ của anh ấy chỉ có vài người thôi. Mỗi video đều là một số về quan huyền học. Tôi đã thoát trang chủ của người đó, tránh trực tiếp xui xẻo. Vừa tắt điện thoại chuẩn bị tiếp tục ngủ, điện thoại nhanh chóng bật lên vài tin nhắn. Tôi thấy là tin nhắn Dương vừa gửi cho tôi. Sau khi xem nội dung thông tin, tôi cảm thấy lạnh ở lưng, khô cổ họng. Bạn cùng phòng của bạn có đúng 3 giờ sáng mỗi đêm không? Thức dậy và ăn, và mỗi lần đều phát ra âm thanh gặm xương. Tôi sửng sốt, cơ thể không thể ngừng run rẩy. Tôi chỉ gửi bạn cùng phòng luôn ăn vặt vào buổi tối, không nói là tối nào cô ấy cũng ăn. Tôi không nói thời gian cụ thể, và tôi không thể ngủ được. Gửi lên mạng đã là sau 4 giờ sáng rồi. Sao hắn biết? Bạn cùng phòng của tôi thức dậy lúc 3 giờ sáng mỗi ngày để ăn. Thật sự chỉ là trùng hợp sao? Miệng tôi mở to, phản xạ nhìn bạn cùng phòng. Miệng của hắn vẫn đang phát ra âm thanh rắc xương. Âm thanh này giống như cắn nát xương. Nuốt vào bụng. Tôi run rẩy, xương sống sau bị lạnh. Tôi từng nghĩ cô ta đang gặm chân gà. Bây giờ cuối cùng cũng phát hiện ra điều gì đó không ổn. Ai la ăn chân gà mà nghe rắc một tiếng xương. Một cơn ớn lạnh từ chân tôi khắp người tôi. Tôi đặt điện thoại xuống và trượt xuống giường, phát ra tiếng động rất lớn. Tôi nín thở và ngồi xổm tại chỗ. Tôi cảm thấy thời gian cũng tạm dừng vài giây. Nhưng âm thanh to lớn này dường như không thu hút sự chú ý của buổi sáng. Cô ấy vẫn đang so sánh, càng lợi hại gặm lấy xương trong tay mình. Hành động như một con rối đồng hồ, cứng và cơ học. Trực giác của tôi nói với tôi, sáng sớm thật sự rất không bình thường. Tôi vẫn chưa bình phục. Điện thoại rơi trên giường kêu mấy tiếng. Một tin nhắn khác xuất hiện. Tôi cầm điện thoại lên, nội dung tin nhắn khiến tôi cứng đờ, lạnh đến loạng xương. Đừng cử động, hắn đang nhìn cô. Tim tôi bị chuột rút, đổ mồ hôi lạnh, không dám động đậy nửa phút. Chờ một chút. Sau khi tôi nghe thấy không có động tĩnh, tôi lén dùng góc mắt quét qua. Tôi đột nhiên phát hiện đôi mắt của bạn cùng phòng lúc này nhìn vào thức ăn trong tay, nhưng ánh mắt còn lại vẫn đang nhìn thẳng vào tôi. Da đầu tôi ngứa ran, lưng lạnh. Tôi không tin trên thế giới này có quỷ. Tôi lại nhìn cô ấy, nhưng lại phát hiện cô ta đã nằm trên giường ngủ rồi. Dường như mọi thứ vừa rồi đều là lỗi của tôi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, cầm điện thoại lên gửi cho kẻ giả thân giả quỷ kia. Gửi một tin nhắn. Đồ lừa đảo, nửa đêm không ngủ còn dọa đáng sợ trên mạng. Tôi gõ nhanh, sau đó lại gửi một cái tin kết. Bạn tôi chắc chỉ có chút vấn đề. Gửi xong tôi tiếp tục ngủ rồi. Nhắm mắt lại một lúc, điện thoại của tôi lại nhanh chóng hiện lên một tin nhắn. Bạn có thể không tin, đến lúc đó đừng đến cầu xin tôi. Tôi đã suy đoán thời gian bạn cùng phòng của bạn tấn công bạn sẽ là ngày hôm sau, bởi vì thịt trên người hắn sắp hết rồi. Cơ thể sẽ ngày càng gầy gò, và mục tiêu tiếp theo của hắn là cô. Sau khi xem thông tin, cơ thể tôi không thể ngừng run rẩy. Tại sao tôi phải tin anh? Tối mai lúc 3 giờ sáng, bạn có thể cắn ngón trỏ, thoa lên mí mắt của bạn. Như vậy, bạn có thể thấy bạn cùng phòng của bạn thực sự là ai. Những gì bạn nói thật bí ẩn. Tại sao cảm thấy như một kẻ nói dối? Bạn sẽ không lừa tôi mua bùa hộ mệnh của bạn.
Hay một cái gì đó như thế chứ. Bạn nghĩ nhiều quá, phương pháp tôi đã nói với bạn rồi. Bạn thử một chút là biết tôi có nói dối bạn không. Sau khi xem xong câu trả lời của anh tôi đã nghĩ rồi. Tôi quyết định thử cách mà người này nói. Nếu những gì anh ta nói là giả, tôi sẽ trực tiếp kéo anh ta phốt. Sáng hôm sau, khuôn mặt buổi sáng của bạn cùng phòng nhiên như kẻ đó nói, càng ngày càng tiểu tụy, giống như một kẻ trắng toát, quầng thâm mắt rất nặng, trông tệ quá. Chúng tôi đều bị bộ dạng quỷ này của cô ta giật mình. Tối qua bạn không ngủ được à? Tôi hỏi cẩn thận. Tôi cũng không biết. Mỗi ngày thức dậy đều cảm thấy vô hồn. Có lẽ là gì sắp đến rồi. Bạn có đói mỗi tối không? Tôi nhìn cô ta hỏi thăm dò. Tối qua bạn lại dậy ăn vặt rồi. Sáng sớm đó, mặt đầy ngượng ngùng nói, có lẽ lại mộng du rồi. Xin lỗi. Mẹ tôi cũng nói tôi có vấn đề này. Tôi sẽ gặm ngón tay của mình khi tôi đói. Hắn giơ ngón tay lên trước mặt tôi. Tôi rất bận nhìn chằm chằm. Tuy nhiên, ngoài một số tia hồng ngoại trên đó, không có gì bất thường. Sao bạn lại nhìn ngón tay tôi như vậy? Tiểu Minh giấu tay sau lưng, đột nhiên cười với tôi một cách kỳ lạ. Bạn có thấy gì không? Trái tim tôi đập thình thịch khi nghe điều này. Lắc đầu phủ nhận. Những người bạn cùng phòng khác, rõ ràng là vào buổi sáng, mỗi ngày vào ăn vặt. Không biết, bởi vì họ ngủ rất ngon. Và tôi cũng vừa biết Tiểu Minh có vấn đề mộng du. Tôi ngạc nhiên. Đây thật sự chỉ là mộng du sao? Người bình thường nào mỗi ngày mồng 3 giờ sáng ngủ mộng du đúng giờ? Để xua tan những nghi ngờ trong lòng tôi quyết định cắn ngón tay tối nay để tìm hiểu. Tôi dựa vào ý chí này vào ban đêm. Cuối cùng cũng đến 3 giờ sáng. Khi mắt tôi sắp nhắm lại, tôi nghe thấy tiếng cười. Bạn cùng phòng sáng sớm của Nhiên lại dậy ăn đồ. Và mắt cô ấy vẫn nhắm. Hành động giống hệt tối qua. Đây thật sự là mộng du sao? Tôi nhìn ngón tay mình, đặt trái tim vào miệng và cắn trực tiếp. Máu đỏ tươi chảy ra từ ngón trỏ của tôi, nhỏ giọt trên khăn trải giường. Ôi mẹ ơi, đừng lãng phí nữa. Tôi nhanh làm như kẻ đó nói, thoa đều máu trên tay cầm lên mí mắt. Trái tim tôi lúc này căng thẳng đến cực điểm. Lưng đã toát mồ hôi lạnh. Chuẩn bị đi. Sau đó tôi cẩn thận nhìn về phía bạn cùng phòng, nhưng lại bị một cảnh tượng trước mắt giật mình. Đôi mắt sáng của bạn cùng phòng không biết từ khi nào đã mở, nhìn chằm chằm vào phía trước. Và đôi mắt cô ta trắng bệch, chỉ có một chút người mắt đen. Tôi nhìn vào tay cô ấy. Không có gì. Đồ ăn vặt trên bàn đã biến mất từ lâu rồi. Ngay sau đó một cảnh tượng kỳ lạ xảy ra. Tôi nhìn hắn, so sánh một chút, ăn mạnh hơn ngón tay của mình. Ngón tay của hắn đã bị hắn gặm nát không thể chịu đựng được. Máu tung tóe. Và cô ta dường như không có bất kỳ cảm giác nào, vẫn tiếp tục hành động máy móc này. Phát ra âm thanh gặm xương. Miệng đầy máu đỏ tươi. Bây giờ cuối cùng tôi đã xác nhận rồi. Tiểu Minh của Nhiên là đang ăn thịt người. Miệng nó há to lắm, ăn ngón tay của mình. Mà sáng sớm trên ngón tay còn có mấy con giòi co giật. Một cái lạnh khủng khiếp từ đốt sống đôi bò khắp người tôi. Trong bụng tôi lập tức đảo lộn. Tôi sợ không dám phát ra tiếng động. Nhanh chóng nói những gì nhìn thấy cho Dương Cương biết. Bên kia nhanh chóng trả lời. Cơ thể thối rữa, thân thể ma quỷ đã bám vào. Linh khí sắp bị hút hết rồi. Rắc rối rồi. Thời điểm ác linh tấn công người. Tôi em là sớm rồi. Đọc xong tin nhắn tôi cảm thấy khó thở. Vậy thì sao? Tôi nhìn chằm chằm vào điện thoại, sợ hãi. Tôi không muốn. Đừng cử động, tôi nghĩ cô ta ở gần bạn. Đừng để cô ta phát hiện ra bạn đã biết rồi. Câu trả lời của hắn khiến tôi lạnh sống lưng. Cảm giác như đang ở trong một tủ băng dưới 0 độ. Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng móng tay cào trên giường, chậm rãi vang lên bên tai tôi. Hắn ở ngay cạnh giường tôi. Hắn đến đây khi nào? Đi bộ không có âm thanh gì cả. Tôi nhanh chóng tắt điện thoại, vào trong chăn, trong lòng thầm nghĩ để hắn nhanh chóng rời đi. Vết xước của bàng vẫn tiếp tục, từng cái một đâm vào màng nhĩ của tôi. Âm thanh mạnh hơn một chút, trực tiếp đến trái tim tôi. Trán tôi toát mồ hôi lạnh. Tuyệt vọng ép bản thân không thể nhúc nhích. Tôi không thể di chuyển, tôi đang ở trong chăn. Đến từng phút từng giây trôi qua. Một lát sau, tiếng móng tay cào giường cuối cùng cũng dừng lại. Tinh thần căng thẳng của tôi cuối cùng cũng có thể thư giãn. Chắc cô ta đi rồi. Tôi cẩn thận thăm dò nguồn gốc. Những gì tôi nhìn thấy là khuôn mặt to trắng bệch của Tiểu Minh.
gần như chạm vào mặt tôi. Cảnh tượng kinh hoàng này làm tôi suýt kêu lên. Tiểu Minh đang nhìn chằm chằm vào tôi, tầm nhìn như mang độc dày đặc. Tôi không dám cử động nửa phút. Cô ấy giơ khóe miệng lên, lộ ra nụ cười thấu người với tôi. Tiểu Minh, bạn làm gì vậy? Tôi lấy hết can đảm để hỏi. Trái tim tôi đập mạnh, trán đầy mồ hôi nhưng không dám cử động. Tiểu Minh mở cái miệng lớn của hắn ra nói. Bạn có kéo không? Âm thanh Tiểu Minh lạnh lẽo. Tôi sợ quá, nhanh chóng tìm thấy kéo đưa cho cô ta. Hắn nhìn tay tôi, sau đó lấy kéo rồi trở về giường của mình. Tôi bị sốc, lấy điện thoại ra, gửi cho Dương Cương trải nghiệm vừa rồi của tôi. Hắn không động vào bạn, nghĩa là vẫn chưa đến lúc. Hắn có chạm vào tay bạn không? Tôi nhớ vừa rồi, cái nhìn tham lam của bạn cùng phòng khi nhìn vào tay tôi, lưng lạnh buốt. Có khi vừa lấy kéo cho cô ta. Tôi rất lo lắng trả lời, không có gì to tát phải không? Bên kia dừng lại một lát trả lời là rất khó chịu. Nhìn vào tay bạn xem, có phải có thêm một dấu ấn không? Tôi đưa tay ra, quả nhiên nhìn thấy một vết đỏ trên cổ tay. Cái này khi nào có? Tiểu Minh đã in lên ư? Tôi hơi nghiện sự sạch sẽ. Mỗi tối trước khi đi ngủ đều phải rửa tay, và khi tôi rửa tay trước đây, không có dấu hiệu màu đỏ này. Đó là thứ làm suy yếu dương khí của cơ thể con người. Thứ này muốn ngày mai tới lấy mạng của ngươi. Cơ thể tôi không thể ngừng run rẩy. Vậy tôi phải làm gì? Vé máy bay hết rồi, tôi sẽ đi tàu hỏa ngay bây giờ. Nhưng đến chỗ bạn cũng phải là tối mai. Tôi đã tính xong rồi, cái ác linh sẽ tấn công vào tối mai. Trước đó, bạn nhất định phải đảm bảo an toàn cho mình. Nếu gặp nguy hiểm, cắn lưỡi đi. Lưỡi là nơi dương khí của cơ thể con người phát triển nhất. Tôi lạnh đến loạng xương, tôi không thể chạy sao? Sau khi hỏi câu này, tôi nhanh chóng xuống giường để đóng gói hành lý. Điện thoại lại nhanh chóng bật lên mấy tin nhắn. Đừng chạy. Bất cứ nơi nào bạn đi, quỷ đều sẽ quấn lấy bạn. Bây giờ trong ký túc xá có rất nhiều người. Hắn không dám dễ dàng động đến ngươi. Bạn muốn ra ngoài ngay bây giờ. Vậy thì không phải sớm muộn gì cũng vậy sao? Tôi phải làm gì bây giờ? Cứ làm theo lời tôi. Bạn yên tâm, ngày mai tôi nhất định sẽ nhanh chóng đến nơi. Tôi quay lại, nhìn thấy Tiểu Minh giờ này vẫn đang nhìn chằm chằm vào tôi. Hắn còn chưa ngủ. Ngày hôm sau, mắt lại tối thêm một quầng nữa. Trong lúc đó, Tiểu Minh như không có chuyện gì hỏi tôi sao vậy. Tôi sợ lùi lại một bước nhỏ. Không có gì, chỉ là ngủ không ngon. Sau đó vào Tiểu Minh bí ẩn, lấy một cái gì đó ra khỏi túi. Xem nè. Xem tôi có gì. Tầm nhìn của chúng tôi chuyển sang tay cô ấy. Đây không phải chính là ngón tay hắn ăn tối qua sao? Sao Tiểu Minh cười đi về phía tôi? Đưa cho tôi một cái, mỗi người một cái. Tôi nhìn Tiểu Minh đưa cho tôi kẹo mềm ngón tay. Đó có phải là những gì bạn đã ăn tối qua? Đúng vậy, ngon và vui. Thôi đi chị ơi, bạn biết không, tối qua tôi sợ chết khiếp. Tôi lấy điện thoại ra gửi một tin nhắn cho người kia. Bạn không cần đến. Không sao rồi. Tôi hiểu nhầm bạn cùng phòng của mình. Thứ hắn ăn tối qua không phải là ngón tay, mà là kẹo mềm. Sau đó, tôi hoàn toàn bôi đen thông tin liên lạc của anh ta. Tôi cũng đã thiết lập tài khoản của mình thành tài khoản riêng tư. Nhìn lại ngón tay bị tôi cắn, tôi đầy đau lòng. Máu bị rơi này phải ăn bao nhiêu mới có thể bù lại được. Thật là xui xẻo, gặp phải kẻ lừa đảo này. Buổi tối tôi lại thức dậy. Nhưng không phải là bạn cùng phòng. Tiểu Minh, tiếng ăn nửa đêm. Không là có người thổi vào tai tôi. 3 giờ sáng, tôi cảm thấy lạnh bên tai. Mở mắt ra, nhìn thấy cái đĩa mặt trắng bệch Tiểu Minh đang thổi vào tai tôi. Tôi hoảng sợ lùi lại một chút. Ngươi lại muốn làm gì? Rất muốn mắng hắn nhưng không dám. Lại muốn mượn kéo à? Bên kia không nói chuyện, mắt đang nhìn thẳng vào tôi. Cười với tôi. Tôi nhìn nụ cười thâm trầm của cô ấy, lưng lạnh. Bạn muốn gì? Tôi vô thức lấy chăn quấn lấy cơ thể mình. Kéo bạn mượn rồi vẫn chưa trả lại cho tôi. Đừng tìm tôi mượn. Bây giờ tôi chỉ muốn gửi đi buổi sáng. Nhưng hình như cô ta không tìm tôi. Sau vài phút bế tắc như vậy, tôi nghe thấy một âm thanh rất lạnh vào sáng sớm, phả vào tai tôi. Lần này tôi muốn mượn đầu bạn. Mắt sáng nhìn chằm chằm vào đầu tôi. Một ý nghĩ từ chân đến toàn thân tôi. Tôi cảm thấy giây tiếp theo Tiểu Minh sẽ làm tôi mất. Tôi nhanh chóng nhảy ra khỏi giường. Vừa định chạy ra cửa, bị hai người bạn cùng phòng khác bắt gặp. Họ nhìn tôi như con mồi. Khóe miệng đã đến sau tai rồi. Nắm chặt tay tôi.
Họ là một nhóm. Tôi nhớ lại những gì Nam Cương nói tối qua. Không thể quan tâm đến nỗi đau, cắn đứt lưỡi của mình. Nhổ máu rắn đỏ tươi vào họ. Nơi dính máu rắn lập tức bốc lên khói trắng. Khuôn mặt của họ bị nổ tung thành hình tròn. Quả nhiên nam tính nói đúng. Họ là quỷ. Da của họ thối rữa và hôi thối, trông rất ghê tởm. Tôi nhân lúc họ không chú ý mở cửa ký túc xá. Chạy đi. Sau khi ra khỏi tòa nhà ký túc xá, tôi đã nhìn lại phần còn lại của ký túc. Thấy họ không đuổi kịp. Hít thở vào tường. Đều trách bình thường tập thể dục quá ít. Tôi vẫn chưa hồi phục. Vai bị người ta vỗ từ phía sau. Tôi nhanh chóng quay lại. Tôi thấy 3 người bạn cùng phòng đứng sau lưng tôi, nhìn chằm chằm vào tôi. Khuôn mặt của họ đã thối rữa. Khóe miệng đã sớm nứt đến sau tai rồi. Đền kinh Hanover, đến lúc về ký túc xá ngủ rồi. Văn Văn ở tầng dưới cười hỏi tôi. Bạn yêu, bạn đi đâu thế? Tôi hét lên. Chạy về phía trước mà không quay đầu lại. Tôi cảm thấy tiếng bước chân phía sau càng ngày càng gần. Tim tôi đập thình thịch. Làm sao? Chạy đi đâu? Ký túc xá nam có trốn được không? Chúng đang đuổi kịp. Tôi muốn thoát. Khi tôi tuyệt vọng, tôi nghe thấy một giọng nói phía trước. Nhanh lên nào. Tôi nhìn về phía nhóm sinh viên, phát hiện ra người đàn ông này tôi không biết, nhưng hắn mặc áo choàng. Tôi đoán anh ta là người đàn ông trên mạng. Nhưng làm sao hắn biết tôi ở đây? Tôi không thể quan tâm nhiều, tuyệt vọng chạy về phía hắn. Một lát sau, tôi phát hiện ra 3 người bạn cùng phòng của tôi đã biến mất từ lâu rồi. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Sau đó tôi cùng anh ta ra khỏi trường, đến đỉnh núi rừng rậm. Ở đây đầy cây châu chấu, âm khí dày đặc. Tôi bị gió lạnh thổi run rẩy vài cái. Và điều xảy ra tiếp theo làm tôi sợ hơn.